Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị vĩ đại của nước Anh đã băng hà ở tuổi 96 vào ngày 8 tháng 9 năm 2022 tại lâu đài Balmoral sau 70 năm trị vì. Thông tin đã được Hoàng gia Anh và chính phủ nước Anh chính thức xác nhận. Cung điện Buckingham treo cờ rủ vào lúc 18 giờ 30 giờ Anh thông báo chính thức về sự ra đi của nữ hoàng được dán bên ngoài cung điện. London Bridge là bản kế hoạch được xây dựng để phòng sự ra đi về cõi vĩnh hằng của nữ hoàng được xây dựng và duy trì suốt nhiều năm từ 1960 của chính phủ Anh. Bản kế hoạch này đã được chính bản thân nữ hoàng phê duyệt, và nay đã đến lúc bản kế hoạch phát huy giá trị. Một tin buồn to lớn cho nước Anh và thế giới. Mặc dù đã có nhiều sự suy đoán về tình hình sức khỏe của nữ hoàng dần yếu đi sau khi người bạn đời thân thiết và là chỗ dựa tinh thần vững chắc của bà hoàng thân Philip qua đời hồi tháng 4 năm 2021, nhưng sự ra đi đột ngột của nữ hoàng vẫn làm vô số người bị sốc. Chỉ 2 ngày trước đó, ngày 6 tháng 9 năm 2022, nữ hoàng vẫn đủ sức khỏe để gặp mặt và bổ nhiệm nữ thủ tướng mới của nước Anh bà Liz Truss cũng tại lâu đài Balmoral, Scotland. Một số người đã khóc khi quốc kỳ Anh trên dinh thự ở London của nữ hoàng bị hạ xuống, trước sự im lặng đến tê tái. Sau sự nín lặng trong khoảnh khắc, mọi người bắt đầu cất giọng hát bài quốc ca God Save the Queen. Suốt cả cuộc đời từ lúc còn thơ ấu đến khi qua đời, nữ hoàng Elizabeth đã chứng kiến nhiều sự thay đổi to lớn của đất nước và thế giới. Nhưng với bản lĩnh vững vàng, trí tuệ sắc sảo, lòng nhân hậu và khiếu hài hước tuyệt vời, bà đã vững vàng chèo lái Hoàng gia Anh và nước Anh qua rất nhiều biến cố của lịch sử và những khó khăn. Nữ hoàng Elizabeth sinh vào 2 giờ 40 giờ GMT, ngày 21 tháng 4 năm 1926 ở Mayfair, London. Tên đầy đủ của bà là Elizabeth Alexandra Mary Windsor. Nhưng khi còn nhỏ, Elizabeth được gia đình gọi với biệt danh là Lilibet, được cho là vì bà không thể phát âm đúng tên Elizabeth của mình. Bà là con gái đầu lòng của công tước và công tước phu nhân xứ York mà sau này là quốc vương George VI và vương hậu Elizabeth. Cha của bà lên ngôi quốc vương vào năm 1936 sau khi người bác ruột của bà là quốc vương Edward VIII thoái vị. Nữ hoàng Elizabeth được giáo dục tại gia và đảm đương nhiều công việc hoàng gia xuyên suốt chiến tranh thế giới thứ hai. Tháng 9 năm 1939, chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ. Vương nữ Elizabeth và em gái, vương nữ Margaret, ở tại lâu đài Balmoral, Scotland, từ tháng 9 đến Giáng sinh năm 1939, rồi chuyển sang nhà Sandringham, Norfolk. Tháng 5 năm 1940, họ chuyển tới lâu đài Windsor và ở đó trong gần hết 5 năm tiếp theo. Đã có người đề nghị di tản hai vương nữ sang Canada, nơi họ cùng với cha mẹ mình sẽ sống tại lâu đài Hartley ở British Columbia. Kế hoạch này chưa bao giờ thành hiện thực. Để đáp lại lời đề nghị này, mẹ của Elizabeth đã nói một câu nói nổi tiếng: những đứa trẻ sẽ không đi đâu hết nếu không có tôi. Tôi sẽ không đi mà không có quốc vương, và quốc vương sẽ không bao giờ rời khỏi đây. Cũng từ Windsor mà Elizabeth, vào năm 1930, đã có buổi phát thanh đầu tiên qua chương trình Children Hour của BBC, gửi đến những đứa trẻ đang di tản khỏi các thành phố. Bà đã nói, chúng tôi đang cố gắng làm tất cả những gì chúng tôi có thể để giúp đỡ những thủy thủ, quân nhân và phi công dũng cảm, và chúng cũng đang cố gắng chịu đựng một phần nguy hiểm và buồn bã của cuộc chiến. Chúng tôi, mỗi một người, biết rằng cuối cùng rồi mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Năm 1945, bà đã tự nguyện phục vụ trong lực lượng hỗ trợ nội địa với tư cách là tài xế và thợ cơ khí, lái một chiếc xe tải quân sự với số hiệu 230.873, quân hàm đại úy. Đến cuối cuộc chiến ở châu Âu, vào ngày chiến thắng trong ngày châu Âu, vương nữ Elizabeth và em gái bà đã hòa mình một cách ẩn danh vào đám đông ăn mừng trên đường phố London. Vào sinh nhật lần thứ 21, trong một buổi phát thanh đến khối thịnh vượng Trung Anh từ Nam Phi, bà bảo đảm, tôi tuyên bố trước tất cả mọi người rằng toàn bộ cuộc đời tôi, dù dài hay ngắn, sẽ dành để phục vụ mọi người và phục vụ cho vương thất vĩ đại mà tất cả chúng ta đều thuộc về. Lời hứa mà bà đã thực hiện một cách nghiêm túc,
hết mình và tuyệt vời suốt nhiều năm sau này. Tháng 11 năm 1947, bà kết hôn với Philip Mountbatten, người mà bà quen và sau đó đem lòng yêu mến tại một đám cưới người chị họ năm 1934. Cố hoàng thân Philip Mountbatten lúc đó đang là vương tử Hy Lạp và Đan Mạch, đã từ bỏ mọi tước hiệu và danh vọng của mình để kết hôn cùng nữ hoàng. Cuộc hôn nhân tuyệt đẹp của họ kéo dài 73 năm cho đến khi hoàng thân Philip qua đời vào ngày 9 tháng 4 năm 2021, hưởng thọ 99 tuổi, họ có với nhau 4 người con. Năm 1951, sức khỏe của quốc vương George VI trở nên suy yếu và Elizabeth bắt đầu xuất hiện thường xuyên trong những sự kiện công cộng thay thế cho cha mình. Tháng 10 năm 1951, bà có chuyến thăm đến Canada và gặp gỡ Tổng thống Hoa Kỳ lúc bấy giờ, ngài Harry S. Truman tại Washington, D.C. Trong chuyến thăm đó, vương nữ đã mang theo mình bản thảo tuyên bố lên ngôi phòng khi quốc vương qua đời khi bà không có mặt ở Vương quốc Anh. Đầu năm 1952, Elizabeth và Philip có chuyến thăm đến Australia và New Zealand rồi qua Kenya. Tại Sagana Lodge, Kenya, cách Nairobi 100 dặm về phía bắc, tin tức về cái chết của vua cha đến tai Elizabeth vào ngày 6 tháng 2 năm 1952. Elizabeth chính thức tuyên bố trở thành nữ vương tại nhiều quốc gia nơi bà được thừa kế ngai vàng và đoàn người của vương thất nhanh chóng quay lại Vương quốc Anh. Tân nữ vương và công tước Edinburgh chuyển sang sống tại điện Buckingham. Mặc dù bà nội của nữ vương là Thái hậu Mary mất vào ngày 24 tháng 3 năm 1953, lễ đăng quang của nữ vương vẫn được tiến hành tại Thư viện Westminster vào ngày 2 tháng 6 năm 1953, theo ước nguyện của Thái hậu. Toàn bộ buổi lễ, ngoại trừ lễ rước dầu và ban thánh thể, đã được truyền hình khắp khối thịnh vượng chung và ước đoán có khoảng 20 triệu người xem ở Anh và 12 triệu người khác theo dõi qua radio bất chấp sự phản đối của Thủ tướng Winston Churchill. Nữ vương Elizabeth đệ nhị mặc chiếc đầm do Norman Hartnell thiết kế, có đính những biểu tượng hoa của các quốc gia thuộc khối thịnh vượng chung. Nữ hoàng Elizabeth, trong suốt cuộc đời mình, đã chứng kiến sự thay đổi không ngừng từ đế quốc Anh cũ sang khối thịnh vượng chung Anh mới, rồi đến khối thịnh vượng chung các quốc gia. Thời điểm nữ vương Elizabeth lên ngôi năm 1952, vai trò nguyên thủ quốc gia trên danh nghĩa của các quốc gia độc lập của bà đã được thiết lập. Trong thời kỳ năm 1953 đến năm 1954, nữ vương và hoàng thân Philip đã thực hiện chuyến đi vòng quanh thế giới trong 6 tháng. Bà trở thành nữ vương Australia và New Zealand đang trị vì đầu tiên đến thăm quốc gia này. Trong thời gian trị vì, nữ vương Elizabeth đã thực hiện nhiều chuyến viếng thăm đến nước ngoài, cũng như nhiều chuyến thăm đến từng quốc gia thuộc khối thịnh vượng, trong đó có việc tham dự tất cả những cuộc họp của những người đứng đầu chính phủ khối thịnh vượng Trung Anh. Elizabeth đệ nhị là nguyên thủ quốc gia đi công du nhiều nhất trong lịch sử. Trong đó có 150 chuyến thăm tới các quốc gia nằm trong khối thịnh vượng chung. Thời đại trị vì của nữ hoàng Elizabeth không hề yên bình. Trải qua 15 đời thủ tướng, từ ông Winston Churchill vào năm 1952 cho tới mới đây là bà Liz Truss, người vừa trở thành thủ tướng vào đầu tháng 9 năm nay. Cùng với đó là nhiều sự thay đổi về địa chính trị trên thế giới, sự tan rã rồi tái lập của đế quốc Anh và khối thịnh vượng Trung Anh rồi khối thịnh vượng Trung ngày nay, cùng với những sự việc xung quanh đời sống riêng tư của Hoàng gia Anh như cái chết của công nương Diana năm 1992 cho đến việc từ bỏ tước vị hoàng gia của cặp đôi Harry Meghan gần đây. Cùng với thăng trầm của lịch sử trong suốt hơn 70 năm trị vì, bà đã là cầu nối hòa giải nhiều mâu thuẫn giữa các đất nước và các đảng phái chính trị, là biểu tượng của nước Anh, là người bà được yêu mến và kính trọng không chỉ tại Anh và khối thịnh vượng chung mà còn trên toàn thế giới. Mặc dù theo lý thuyết, quyền lực của bà là rất lớn nhưng thực tế nữ hoàng có rất ít quyền lực trực tiếp. Là một vị quân chủ lập hiến, nữ hoàng Elizabeth chưa từng bày tỏ quan điểm chính trị cá nhân của mình trước công chúng và vẫn duy trì nguyên tắc này trong suốt thời gian trị vì. Nữ hoàng có một quyền tối cao là bổ nhiệm thủ tướng chính phủ nhưng quyền bổ nhiệm đó chỉ mang tính tượng trưng theo thủ tục.
thủ tướng phải là người đã được đảng cầm quyền chiếm đa số trong quốc hội đề cử. Tuy nhiên, không phải là nữ hoàng không có ảnh hưởng. Nữ hoàng có nghĩa vụ gặp gỡ hàng tuần với thủ tướng để trao đổi các vấn đề quốc gia đại sự. Các nhà lãnh đạo chính phủ Anh nhận xét rằng nữ hoàng Elizabeth đệ nhị là người luôn muốn biết đầy đủ thông tin, ham học hỏi và cập nhật tình hình. Cựu thủ tướng Anh Margaret Thatcher đã viết trong hồi ký của mình rằng, bệ hạ là người nắm rất rõ các sự kiện đang diễn ra và có kinh nghiệm rất rộng. Nữ hoàng nổi tiếng là người ham học hỏi đồng thời tiếp thu rất nhanh từ các ngôn ngữ nước ngoài đến các công nghệ mới. Năm 1969, nữ hoàng Elizabeth đã gửi một trong 73 thông điệp chúc mừng Apollo 11 đến NASA nhân sự kiện lịch sử lần đầu tiên đổ bộ lên mặt trăng. Thông điệp này được khắc lên một đĩa silicon nhỏ hiện vẫn nằm trên mặt trăng. Năm 1976, bà trở thành quân vương đầu tiên gửi email. Bà có một kênh YouTube riêng, một trang Facebook với nickname The British Monarchy tạo năm 2010, thậm chí cả một tài khoản Twitter. Khác với nhiều người già lớn tuổi gặp rất nhiều khó khăn khi tiếp xúc với các công nghệ mới, khoảng cách tuổi tác chẳng thể ngăn nữ hoàng Elizabeth đệ nhị chuyện trò với các cháu thường xuyên bằng tin nhắn điện thoại. Bà là thành viên đầu tiên của hoàng gia được trao thưởng một đĩa vàng âm nhạc. Hơn 100.000 bản copy của đĩa Party at the Palace, bản ghi âm tại buổi hòa nhạc công cộng đầu tiên trong vườn tại Điện Buckingham của bà đã được bán hết ngay trong tuần đầu phát hành. Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị đã gửi khoảng hơn 300.000 thiệp mừng thọ 100 tuổi cho những người già và 900.000 thiệp mừng kỷ niệm 60 năm ngày cưới cho các cặp đôi tại Anh. Nữ hoàng cũng nổi tiếng là người yêu làm từ thiện, bà là nhà bảo trợ và ủng hộ mạnh mẽ cho hàng nghìn quỹ từ thiện dành cho trẻ em, người nghèo, người yếu thế cũng như nhiều quỹ khác trong lĩnh vực nghệ thuật, văn hóa và thể thao. Từ lâu, bà đã dành riêng 1 giờ lương mỗi ngày, khoảng 6.400 đô la Mỹ của mình để ủng hộ cho quỹ Children Premise Appeal chuyên giúp đỡ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn. Nữ hoàng Elizabeth là bậc thầy trong việc xử lý khủng hoảng. Năm 1991, bà trở thành quân chủ Anh đầu tiên đọc diễn văn trước buổi họp chung của Quốc hội Hoa Kỳ. Sự bất mãn với chế độ quân chủ lên đến đỉnh điểm với cái chết của Diana, công nương xứ Wales năm 1992 và chỉ mất dần khi nữ hoàng phát biểu truyền hình đến toàn thế giới. Bài phát biểu của bà đã tạo nên sự đồng cảm với hoàng gia và gây xúc động cho hàng triệu người trên toàn thế giới. Thái độ của công chúng đã thay đổi từ tiêu cực sang kính trọng sau buổi phát hình đó. Trong cuộc khủng hoảng gần đây nhất của Hoàng gia Anh sau khi Hoàng tử Harry và Vương phi Meghan từ bỏ chức vị hoàng gia của mình, bà cũng được ca ngợi vì cách ứng xử khéo léo của bản thân trước giới truyền thông và tình yêu thương dành cho cháu mình bất chấp mọi áp lực. Một số ký ức có thể khác nhau, nhưng chúng được xem xét rất nghiêm túc và sẽ được gia đình giải quyết riêng tư. Harry, Meghan và Archie sẽ luôn là những thành viên gia đình được yêu thương hết mực. Nữ hoàng Elizabeth cũng được ca ngợi vì khiếu hài hước tuyệt vời cũng như lòng dũng cảm vô song. Các phụ tá của bà cho biết bà hay pha trò với các nhà lãnh đạo thế giới, dễ dàng làm quen với những người đứng đầu chính phủ của khối thịnh vượng chung lâu năm. Khi nữ vương Elizabeth được mời đến Canada năm 1964, đây đang là đỉnh điểm của phong trào đòi ly khai cho Quebec thuộc Canada, đã có những lo ngại về an toàn cho bà. Tuy chưa bao giờ nói thẳng là bà chống lại xu hướng ly khai, Elizabeth đã công khai ca ngợi sự thống nhất của Canada và bày tỏ mong ước tiếp tục nhìn thấy một Canada thống nhất. Nỗ lực hàn gắn bất chấp mọi hiểm nguy đang đe dọa của nữ hoàng được đánh giá là có tác dụng không nhỏ cho việc Quebec không rời khỏi Canada sau đó. Năm 1981, đã có 6 phát súng nhắm vào bà từ khoảng cách gần khi bà đang cưỡi ngựa dọc theo The Mall. Bà vẫn điều khiển con ngựa Burmese của mình đi tiếp. Các nhà báo đã vô cùng ngạc nhiên trước vụ tấn công vào mạng sống nữ vương, cho dù sau đó người ta điều tra được đó chỉ là những phát súng chỉ thiên. Tên thủ phạm nổ súng, Marcus Sajang sau đó nhanh chóng bị bắt và bị kết án 5 năm tù. Nữ hoàng đã ngồi làm mẫu cho nhiều bức chân dung đồng thời là hình tượng mẫu mực trong nhiều tác phẩm nghệ thuật, điện ảnh và truyền hình khác.
Nổi tiếng nhất là đoạn video ngắn mà bà xuất hiện cùng James Bond do diễn viên Daniel Craig thủ vai đến dự lễ khai mạc Olympic, và đoạn video trong đó nữ hoàng uống trà kem với chú gấu Paddington, bảo vật quốc gia Anh, tại cung điện Buckingham để mở màn cho buổi hòa nhạc kỷ niệm 70 năm đại lễ Bạch Kim. Sự nhiệt tình của công chúng đối với Elizabeth lớn hơn nhiều so với những dự đoán của báo giới. Những cuộc thu thập ý kiến năm 2006 cho thấy dân chúng ủng hộ nữ vương một cách mạnh mẽ, đa số người trả lời muốn bà tiếp tục trị vì cho đến khi băng hà, và nhiều người cảm thấy bà đã trở thành một người thân thuộc. Sau nhiều thập kỷ trị vì, nữ hoàng Elizabeth bằng vào tài năng, lòng nhân hậu cũng như các phẩm chất cá nhân tuyệt vời khác đã duy trì sự mến chuộng của công chúng đối với chế độ quân chủ qua nhiều thập kỷ thay đổi chính trị, xã hội và văn hóa vốn đe dọa biến chế độ này thành một chế độ lỗi thời. Là một nhân vật được tôn trọng, đáng tin cậy, người trị vì lâu dài qua nhiều thập kỷ của nước Anh, nữ hoàng Elizabeth đã giúp hoàng gia Anh vốn bảo thủ và cứng nhắc thích nghi tốt đẹp thế giới hiện đại, loại bỏ các nghi lễ của triều đình và làm cho nó trở nên cởi mở và dễ tiếp cận hơn trước ống kính của phương tiện truyền thông ngày càng xâm nhập và thù địch. Bà đã giúp thực hiện và phát huy cực kỳ tốt vai trò của hoàng gia, thì bản thân nữ hoàng vẫn là một biểu tượng của sự ổn định. Bà cũng cố gắng vượt qua rào cản giai cấp và giành được sự tôn trọng miễn cưỡng của ngay cả những người đối lập với hoàng gia và bản thân nữ hoàng. Sức ảnh hưởng cá nhân của nữ hoàng đối với nước Anh và thế giới là không thể bàn cãi. Sự ra đi đột ngột về với Chúa của nữ hoàng là một mất mát to lớn không chỉ riêng đối với nước Anh mà còn là với cả thế giới. Team Cúc Tác Audio gồm các thành viên, Dòng Ta, Phi Thiền, Anh và hàng triệu người Việt Nam xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến nước Anh, Hoàng gia Anh, công dân Anh quốc và những người mến mộ bà từ lâu như chúng tôi. Vĩnh biệt bà, vị nữ vương vĩ đại, người bà đáng yêu đáng kính của nhiều thế hệ Anh quốc và thế giới. Cảm ơn những cống hiến to lớn của nữ hoàng Elizabeth cho nước Anh và thế giới. Xin Chúa đón nhận linh hồn của bà về với cõi vĩnh hằng. Cầu cho bà yên nghỉ, tên tuổi của bà sẽ được vinh danh và nhớ tới mãi mãi. God Save the Queen. Những thiệt hại kinh tế do đám tang của nữ hoàng được tổ chức trong nhiều ngày tới với cấp bậc quốc tang tại Anh, sự thay đổi tiền tệ và các biểu tượng, việc buộc phải đình chỉ nhiều hoạt động kinh tế trong thời gian này sẽ chẳng là gì khi so sánh với sự mất đi sức ảnh hưởng hữu hình và vô hình của bản thân nữ hoàng. Nữ hoàng với những phẩm chất cá nhân của mình và một thời đại trị vì kéo dài qua nhiều thập kỷ từ lâu đã giành được sự kính trọng và yêu mến tại nhiều nơi với nhiều tầng lớp xã hội khác nhau. Trong sự kiện Brexit, nước Anh tách khỏi Liên minh châu Âu EU, Scotland thuộc Anh đã ngay lập tức đòi độc lập. Người ta đã đồn đoán rằng nếu không có ảnh hưởng của nữ hoàng Elizabeth II, việc này đã thành công. Bên cạnh đó, bất chấp mối quan hệ phức tạp và thường xuyên căng thẳng giữa Anh quốc với các thuộc địa cũ của mình, nữ hoàng Elizabeth vẫn được kính trọng rộng rãi và về danh nghĩa vẫn là nguyên thủ của nhiều quốc gia khác nhau, từ Canada đến đảo quốc Tuvalu. Bà đứng đầu trên danh nghĩa của khối thịnh vượng chung Commonwealth, gồm 54 quốc gia và là nguyên thủ quốc gia của 16, sau đó là 15 quốc gia trong số đó, hình thành từ các thuộc địa của đế chế Anh cũ, trong đó Vương quốc Anh là trung tâm khối thịnh vượng chung các quốc gia của Anh và sau này là khối thịnh vượng các quốc gia. Từ lâu đã có rất nhiều thành viên của khối có xu hướng rời khỏi liên minh, tách ra khỏi nền quân chủ và sức ảnh hưởng của nước Anh, từ chối công nhận Hoàng gia Anh là lãnh đạo và nguyên thủ quốc gia, mà gần đây nhất là Barbados đã tiến hành buổi lễ đặc biệt để chính thức chuyển thành một nhà nước Cộng hòa. Quốc gia thứ 18 không còn công nhận nữ hoàng Elizabeth II là người đứng đầu nhà nước năm 2021. Với sự ra đi của nữ hoàng, nhiều nước đã tuyên thệ trung thành với bà từ xa xưa nay có thể sẽ không tiếp tục tuyên thệ trung thành với tân vương Trác ba người kế nhiệm nữ hoàng. Xu hướng này có thể được đẩy mạnh, đe dọa đến sự tồn vong của khối thịnh vượng chung các quốc gia. Mặc dù tân vương Trác ba đã được chuẩn bị cho sự lên ngôi của mình rất nhiều năm, nhưng sức ảnh hưởng của nữ hoàng là vô cùng lớn mà có thể sau này khó ai thay thế được. Cùng với sự ủng hộ của dân chúng đối với chế độ quân chủ phần nào đã giảm bớt theo thời gian, thì liệu ông có thể gìn giữ, tiếp nối và phát huy tốt vai trò của Hoàng gia Anh trong những thập kỷ mở đầu thế kỷ 21 đầy biến động và khó khăn này hay không?
Xin để thời gian trả lời. Như lúc còn sống nữ hoàng đã nói, khi cuộc sống khó khăn, người dũng cảm sẽ không chùn bước và chấp nhận thất bại, thay vào đó, họ sẽ trở nên quyết tâm để đấu tranh cho một tương lai sáng lạn hơn. Vĩnh biệt nữ hoàng Elizabeth II và xin chào đón kỷ nguyên trị vì mới của Tân Vương nước Anh, Tân Vương Charles III.